Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chế một cái bảng điều khiển MIDI sử dụng những cái linh kiện khá là dễ kiếm và phổ biến ở Việt Nam, điều khiển bằng Arduino. Để làm được cái này thì cũng khá là đơn giản thôi, nhưng mà cần phải quen tay một chút và hiểu biết một chút về code với cả điện tử cơ bản. Hiểu biết của mình về mấy cái này thì cũng chỉ ở mức vỡ lòng. Cái này thì cũng không phải do mình nghĩ ra đâu, và được làm lại từ một ông YouTuber khác người Brazil. Mình sẽ để link vào tài liệu tham khảo dưới bình luận cho anh xem bản gốc nhé. Cái này mình chỉ làm lại những gì mình có thôi. Trước hết thì ta cần 16 cái nút bấm loại dành cho game thùng. Nói thêm là mấy cái đồ này mà nếu mà ai ở Sài Gòn ấy thì các bạn có thể kiếm ở chợ Nhật Tảo nhé. Còn nếu mà ở Hà Nội thì có thể ra chợ Giời hỏi mua, chắc là không có đâu. Nút này có nhiều loại như mình có ở đây là cái loại mà dạng vặn xoáy. Còn ai có thể kiếm loại có ngạnh gài như là trên hình này thì cũng được. Ở đây mình dùng loại 28mm nhé. Tiếp đến là 7 cái biến trở hay còn gọi là chiết áp 10k đơn bắn. Cái này khá là bèo thôi, có 3 cành một cái thôi. Còn bên kia ấy là cũng là 3 cái biến trở, cũng là 10k nhưng mà dạng kéo nhá. Loại này thì đắt hơn một tí. Lưu ý là mua biến trở là phải là loại linear, tức là loại biến trở loại B nhá, ký hiệu là B10k. Vì dùng để điều khiển MIDI nên là ta cần giá trị biến trở chạy đều theo đường thẳng, không chạy theo hàm lót. Ở đây thì mình chuẩn bị thêm cả mũ cho biến trở nữa, trông cho đẹp trai. Để điều khiển tất cả input và output thì đây là Arduino Pro Micro với chip Atmega 32 để dùng để giả lập MIDI khá là dễ. Nhưng mà vì con này chỉ có ít chân thôi nên là chúng ta cần 26 input nên là phải có một con IC 4067 để tăng số input lên nữa. Hai con này thì cũng khá là rẻ và đắt nhiều trên thị trường. Tiếp theo là ốc nối 4 ly, ốc vít, tiếp hàn, dây điện nhiều màu, và cuối cùng là đầu tạo khói. Vỏ hộp thì mình thuê cắt từ Nika, thuê cắt laser. Hộp này thì cũng được design sẵn rồi, nhưng mà vì một số linh kiện của mình kích cỡ nó khác so với nguyên mẫu nên là cũng phải sửa lại đôi chút. Ví dụ như ở đây là chuyển cái lỗ đường kính thành 28 ly. Ở đây mình sẽ sửa cái chở kéo cho nó đúng cái cỡ của mình. Chở của mình mua là 6 ly, thế là mình sẽ sửa một số thông số trên này cho nó hợp. Thì khi mà cắt thì nó sẽ vừa cái chở của mình, và các cái còn lại thì nó cũng tương tự như thế. Vì là cái nút của mình khá là cao nên là mình phải chỉnh cái độ cao của cái cạnh bên thành 4cm. Ok, bây giờ lắp tất cả các linh kiện lại vào cái bảng này. Và đây là mọi thứ đã lắp xong, bây giờ chỉ còn công đoạn hàn thôi. Ở đây thì mình đã nối các đầu biến trở theo cái mạch này. Phần nút bấm khá là đơn giản nhưng mà phần trở thì hơi rối một chút, cũng vì tay hàn mình khá là cùi. Tiếp đến sau cái này là chuẩn bị nối output của các linh kiện vào tất cả vào bảng điều khiển thôi. Và thêm cái nữa là mình quyết định không dùng tấm PCB đục lỗ và dùng luôn cái test board này cùng với cả dây jumper để tiện sửa chữa về sau cũng như là đỡ phải hàn. Ok, vậy là tất cả đã vào vị trí nhá. Vì nhỡ để dây hơi bị ngắn nên là trông khá là chật. Sau khi lắp hộp xong thì nối máy vào và up code lên. Khi up code thì các bạn cài thư viện MIDI USB cũng như là thread ở trong ID thì mới compile được nhé, nếu không sẽ bị lỗi. Ở đây mối hàn của mình không chắc nên là mình có chỉnh một chút, tăng cái va threshold lên 6 để nhỡ biến trở mà có dao động nhẹ thì Arduino cũng không nhận cái input CC đấy. Ok, bây giờ thử nhé. Bây giờ mình dùng Reason nhưng mà cái này có thể hoạt động bất cứ với DAW nào, có thể Ableton Live hay là FL đều được. Xóa bớt mấy cái này cho nó đỡ nhiều này. Bây giờ mình sẽ tạo một cái con drum từ cái mixer này và nó sẽ map với cái bảng MIDI của mình một cách tự động, mình không cần làm xem nhé. Ok, bây giờ sẽ tạo một cái scene để mình kiếm nào một cái Maelstrom. Ok.
Rồi, bây giờ mình sẽ bật EQ lên và set cái treble vào cái controller của mình vào CC06, tức là cái này. Đây, ở đây thì mình cũng tạo thêm một cục distortion nữa. Ok, ở phần aux thứ hai sẽ turn nó lên và mình sẽ map cái phần send vào CC07, tức là cái này. Ok. Ok, các bạn có thể thấy là khi mình vặn hai cái núm này thì hai cái núm ở trên region nó cũng xoay theo. Như vậy là cái board của mình hoạt động tốt. Ok, bây giờ mình sẽ tạo automation bằng cách vừa đánh vừa xoay hai cái CC06 và 07 này. Video của mình đến đây là hết. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.